Ok, đây các bạn, sau khi mình rửa hết cái dẻ nó ra các bạn, đó thịt rèn trứng bốc khói luôn các bạn, rất là ném, giữ hơi rất là ném. Đó, cá chiến các bạn, cá chiến là mình rửa vậy là nó không có dính cái xương nữa các bạn, nó rời cái thịt ra luôn, là cá đã chín rồi các bạn. Ok các bạn nhìn nữa, cá thịt rất là trắng luôn các bạn. Wow. Mời cả nhà. Rồi, mời các bạn nha. Ok. Thịt nó rất là dai, rất là ngọt các bạn, rất là ngon. Cá không bỏ gì hết nha các bạn, chỉ bỏ cái dẻ thôi. Cái ruột của nó mình cũng ăn luôn các bạn. Đây cái ruột của nó này các bạn. Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Chiến Hiểu TV của anh em chúng mình. Và hôm nay thì anh em chúng mình giới thiệu đến các bạn món cá chuồng các bạn, cá chuồng và cá đối nướng mọi nha các bạn, chấm muối ớt. Hôm nay thì món rất đơn giản đó các bạn. Đây là cá chuồng cồ các bạn. Đó, đây là con cá đối các bạn. Ok, hôm nay anh em mình sẽ nướng hai con cá này chấm muối ớt đơn giản các bạn. Anh em mình đang ở đây là biển Tam Quan Nam các bạn, ở ngoài gió biển. Đây đang mùa hè các bạn, canh chiều rất là đông người ở biển, nhưng bây giờ là cũng tối rồi, người ta về hết rồi các bạn. Chưa canh chiều là cỡ khoảng 4 giờ 4 rưỡi là rất là đông các bạn. Giờ còn một số anh em đang quýnh nướng chiều và đang đi dạo biển rồi các bạn. Rồi các bạn hãy chờ xem clip của anh em chúng mình tối nay nha các bạn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Ok. Ok, bây giờ than nó hơi hừng rồi, bây giờ bắt đầu mình nướng nha các bạn. Cá chuồng bá đạo, cá chuồng này biết nói luôn các bạn. Chuồng cua biết nói, khá hấp dẫn các bạn. Đây là con cá đối nha các bạn, còn mình gọi là cá đấu. Ở các vùng miền khác có câu đối he các bạn. Con cá đối nằm trong cối đá, tới dân Bình Định mình đấu một phát là nghi mất hồn này các bạn. Con cá đấu nềm trem cấu đá. Bình Định mình chuyển qua đỉnh cốc khác rồi các bạn. Như Bình Định đấu mất hồn liền. Bình Định mình đấu cố con cá đấu nềm trem cấu đá. Hình nế lắm mà. Món này mình nên nướng không úp vậy nha các bạn, để không có làm dẻ hay là làm mang làm cánh vậy các bạn, để nguyên vậy luôn các bạn. Mình không có úp gì hết, mình nướng mọi luôn các bạn. Nó mình chỉ cảm nhận được cái vị ngon của nó các bạn. Hôm nay cái view đây cũng rất là đẹp các bạn, rất là mát, thoáng mát luôn. Trên chiều đây nay nhậu rất là hợp lý luôn các bạn. Dính thang mình thôi. Mày làm ở đâu không bị nha. Biển. Ok, bây giờ mình sẽ làm cái nước chấm cá này nha các bạn. Có đường các bạn, nhiều đường chút, muối các bạn. Làm nhiều chấm đủ cho nhiều cá đây, khá nhiều các bạn. Có bột nêm và bột ngọt các bạn. Ok. Ok. Sự giả sen thì mình nặn chanh các bạn.
Đây, mình chanh vô. Cái muốn làm sao đỡ đẹp đó. Bây giờ da mình nướng một xíu này nó đã vàng rồi các bạn. Bây giờ mình bắt đầu trở lại các bạn. Ok, mình lật lại qua đây. Đô, vàng đó, vừa luôn, vừa đẹp luôn. Ồ, con này bể. Nghiên cứu sao nó không bể cái thịt nha các bạn. Đây, dìu nữa không? Dìu nó như dìu mấy em bán lớn các bạn. Ok. Ồ, cái đầu rất là thơm rồi các bạn, nứt cái thịt ra rất là thơm rồi. Đục nhỏ xèo, tiếng nước nhỏ xèo. Rồi còn một bên nữa là đây mình sẽ dùng được các bạn. Bây giờ đây mình xử cá chuồng bự trước các bạn, chuồng cua trước. Ném quá, cá ném, cá hấp dẫn. Ăn đi. Này Hút mình nữa con ném các bạn, khá ném. Đang cá nó mình mới ấy xuống lửa nó rất là ném các bạn. Mình rửa cái da luôn. mà ăn cá nướng à, ném mà ăn nó mới ngon, em nó nguội nó không ngon. Mà cá tư ngọt không mấy bạn. Mấy đây là mình nghĩ là đặc biệt là bộ lèo của những con cá này là tuyệt vời nhất. Ok, đây các bạn, sau khi mình rửa hết cái dẻ nó ra các bạn. Đó, thịt rèn trứng bốc khói luôn các bạn. Wow, Rất là ném, giữ hơi rất là ném. Đó, cá chiến các bạn. Cá chiến là mình rửa vậy là nó không có dính cái xương nữa các bạn, nó rời cái thịt ra luôn là cá đã chín rồi các bạn. Ok các bạn nhìn nữa, cá thịt rất là trắng luôn các bạn. Wow. mời cả nhà. Rồi, mời các bạn nha. Ok. Thịt nó rất là dai, rất là ngọt các bạn, rất là ngon. Cá không bỏ gì hết nha các bạn, chỉ bỏ cái dẻ thôi. Cái ruột của nó mình cũng ăn luôn các bạn. Đây cái ruột của nó này các bạn. Cái ruột nó rất là sạch luôn các bạn, không gì hết. Ruột là ngon nhất các bạn, mình phải rất là ăn cái ruột, nhẵn rất là ngon mà. Ok, đây các bạn, cái ruột của nó chấm muối ớt chanh nha các bạn, đây muối ớt chanh. Ok, ruột nó nhẵn rất là ngon luôn, quá trời ngon. Đó, cá mình nướng vừa giờ rất là chín rồi các bạn, không nên để khô là nó mất cái ngọt của con cá các bạn ơi. Cá nướng là nướng vừa vậy thôi. Rồi. Ok, đây là con bây giờ mình sẽ dùng món cá đấu nha các bạn. Đây cá đấu, cái dẻ nó cũng vàng đó, mình cũng rửa cái dẻ nó ra hết luôn các bạn. Cá đấu đây mình ăn cái dẻ nó không được, cái dẻ nó rất là giòn, nó cũng không có dẻ rồi. Nó rất dễ ăn không? Mà không thích ăn mình bỏ ra mới không được. Đây các bạn, thịt của nó các bạn. Đó, rất là ngon. Cá này một số dùng mà nó giống con cá niên rồi các bạn, lên suối rồi. Ở mình là kêu cá đấu. Suối rồi nó cũng có con cá giống như vậy các bạn, người ta gọi cá niên, nó hơi tròn hơn, ăn nó cũng rất là ngon các bạn. Thịt nó, cá này rất là thơm các bạn, rất hấp dẫn. Cái ruột của nó cũng khá là ngon các bạn, mình rất thích ăn ruột. Thì ăn là lúc nào mà ai bỏ ruột là mình bợ hết các bạn, hút hết. Ok. Cá đấu đây là biết làm ăn cơm là ngon đấy, nướng như này, dềm vô mếm á, chấm cho sống. Đúng độc á. Đục. Cha con đi ngang qua không mờ á. Cha con hỏi ăn gì hả con? Ăn củ mì. Củ mì thầu cứng quá, tao không ăn đi. Thiệt ra là ăn cá đấu. Ồ, nóng quá. Dứt vào bạn, dứt miếng rồi. Mình thích ăn khúc đầu này có ruột này, mình phái. Cái măng keo luôn bạn. Ồ, hả? Cái miếng ớt nó nóng nữa ha. Lại mở ai xuống rồi. Đây xuống á.
Ăn thổi không? Ăn thổi vừa thổi vừa nuốt. Biển như thành phố các bạn. Có đèn của mấy chiếc kia các bạn, nhìn như thành phố biển luôn. Luôn, còn cá chuồng cuối cùng là có trứng luôn các bạn. Wow. Wow, máu vốn ra, có trứng luôn này. Con đây hồi nãy giờ không có con nào có trứng, còn đây là hết luôn á. Con này nó bê được không ta? Cánh nó nè, nó bê uống đấy. Nè. Cánh ơi. Ồ, hai trứng nó này. Ném quá. Hai đùi cho hai cái ông Thạnh. Wow. Đã luôn. Wow. Đây là hấp dẫn. Nè cái trứng này. Ồ ném. Có anh thử không? Cái trứng ngon lắm, cái trứng cá chuồng thôi duy nhất. Có anh thử không hay là đưa cho mấy bạn? Tại sao ăn? Ê, bạn làm cái. Được chứ. Ê. Ồ, trứng cá chuồng dễ. Chấm vô. Được chứ. Sao ăn bạn anh? Ngon. Trứng cá chuồng ăn đi. Dai cực ngon á. Thôi anh mày. Không. Để làm miếng đá vui. Không, miếng đá vui gì? Còn cái đuôi cái đầu để tao. Đuôi bươi cái Dạ. Đâu? Nhà tay cái trứng còn cái đuôi cái đầu để mày. dễ giờ có dễ có trứng cá chuồng ăn. Khó lấy mấy bạn. Nãy giờ mới có một con thôi, giờ nhất luôn á. Còn cuối cùng luôn các bạn. Còn cuối cùng mà có trứng luôn, bây giờ cái dĩ hết luôn rồi các bạn, còn có nêm con cá đối nữa là hết. Vô. Ok, bây giờ mình xin hát bản nhạc chế mà tiếng Bình Định nha các bạn. Hát bằng tiếng Bình Định luôn. Đây cái bo của mình đây. Làm thân con gái nè nè, con gái nào chung tình nè, bán rẻ trừ tiếng trinh. Nghèo mà trèo cao, em trót lỡ đầu mau nè, em bán luôn rì trừ tình. Ngày mai trên đường dân thấy em trong lòng chiếc kiều nè, anh nhìn không giống mèo da, màu son má đào, áo em nửa mạch nửa phê, anh nghe lèm đeo mà em đi lấy chồng gieo cho xứng đáng hồng cao. Anh đây nói yêu thật nhiều nè, như yêu một loài hoa, loài hoa trắng trem như đời em còn rem ranh. Nào ngờ đâu bác lưới đầu môi nè, em bán thân cho diệu kiều nè, em bán thân cho ngồi kiều. Để ngồi đây tôi ngậm đắng nuốt cay, tôi lấy cây kim này tôi đột mật ra pha, tôi xem vào món đích rằng ba chữ hằng đàn bà nè. Hằng đàn bà tôi cà phê với rượu, tôi cánh ghi mê rồi tôi phê với bồ đàn. Ta là một trái mini quăng ra chết mẹ cho rầu nè, sống chi những kỷ bạc tình khi người yêu đi với Đài Loan mà trèo cao đất sợi tình râu, nên tí giữa đời ôm trái sầu rung bông tơ. Bên này 1, 2, 3 vô. Rồi, bà uống. Ok, bây giờ cũng đã khuya rồi các bạn. Bây giờ thì mình sẽ kết thúc cái cuộc vui ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của anh em chúng mình ngày hôm nay. Và nếu các bạn nào thích cái video kênh của anh em chúng mình Chiến Hiểu TV thì hãy nhấn like, đăng ký và nhấn chuông để ủng hộ kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Ok, chào tạm biệt các bạn.